khoe cho chửi cái máy thì nhìn nhá mình. Ôi trời ơi, một nhà. Một nhà. Con cái việc con cứ xem băng cân cũng nhiều gì vậy. Đã được hơn 500.000. Ôi, chèm tí cái việc khác thôi. Mỗi luôn như gì? Anh mạnh sơ cũng đây. Ăn ngon. Nhưng này không có. Này vẫn còn ngồi. Có cái đông một cọc này. Ngưỡng bộ nghĩa có phải nghỉ hay là bánh nào? Không, mà cây mới đang tăng cây thôi. Thế thôi, nhà nào thấy tôi ăn chắc. Còn đi hôm sao thúc cái nó đánh. Ngày xưa là nó hay chơi em thử bạn. Xong rồi thấy hôm nay thì mày cũng hả? Em đang bắt mũi này. Con, làm nó con luôn. Tôi quay bao la mà. Toàn phải quay. Anh Tiến. Anh Tiến quay cái quá đấy. Cái cá này ai bằng anh? Tí tuổi tôi. Đôi người mà đã tiền trăm túi.
bà này lại lạnh thịt mình chấm. Mày đi vớt béo khóc xong. Chim vớt. Nó còn xử lý luôn. Xử lý đi. Xử lý đi.